Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh hoa lan mà ai cũng dễ dàng làm được tại nhà. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối hoặc đã bị vàng, chúng ta đừng vội bỏ đi. Với cách làm đơn giản này, những cây hoa lan của các bạn sẽ được phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Nó luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn trên những chiếc lá như thế này. Những phần đen này là biểu hiện của nấm và vi khuẩn. Hãy để xa khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Các bạn cần kiểm tra kỹ và bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Chất trồng này giữ ẩm rất nhiều. Chính vì điều này đã làm cho những chiếc rễ đã bị thối và đã bị hư rất nhanh chóng. Và nơi đây cũng tập trung rất nhiều nấm và vi khuẩn. Các bạn hãy cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Và những cành khô này các bạn nên cắt bỏ. Các bạn hãy giữ lại những rễ còn tốt. Tuy nó đã bị khô, nhưng nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và trên đây vẫn còn chồi non đang phát triển và đang rất xanh. Các bạn đừng gỡ phần này ra, để nó giúp cho phần ngọn này được hồi sinh và phát triển tốt hơn. Và chúng ta hãy cắt ngang đây. Cành hoa này vẫn còn chồi non đang phát triển tại đây. Nơi đây sẽ hình thành những cây hoa lan nhỏ. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch gốc cây này. Với những cây hoa lan, khi chúng ta muốn phục hồi thì cây phải luôn được sạch. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn khi trồng lại nó sẽ không bị nấm, không bị vi khuẩn, tạo điều kiện giúp cho cây được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Cách làm này để loại bỏ nấm còn bám trên những cây hoa lan như thế này và làm tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh. Với những cây hoa lan nó còn phần ngọn trên đây và phần ngọn này đang xanh tốt như thế này, thì những phần như thế này các bạn không nên gỡ ra
Vì nếu chúng ta gỡ ra thì phần này sẽ không được bảo vệ. Các bạn hãy sử dụng bột nghệ. Bột nghệ có tác dụng kháng khuẩn, khử trùng và nó tốt như bột quế, giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Và hãy sử dụng một thìa nhỏ như thế này. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội trong 4 giờ. Và sau 4 giờ, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước ở nhiệt độ phòng. Sau đó các bạn đặt gốc hoa lan và cành hoa vào đây. Hãy cho nước này vào. Hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây và cành hoa được hồi sinh rất tốt. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phục hồi và phát triển rất nhanh. Khi hoa lan bị nấm hoặc bị côn trùng thì cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan được xanh và được khỏe mạnh hơn. Nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ hỗ trợ giúp cho những cây hoa lan hồi sinh, phát triển rất tốt. Lá rất xanh, làm sạch bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những chiếc lá mới được mọc nhanh, cây luôn xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Hãy tưới vào gốc của cây, bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Hoa lan sẽ được hồi sinh và phát triển tốt với những chiếc rễ. Cây luôn khỏe mạnh hơn. Giúp cho hoa lan được xanh và tốt hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này, cành hoa và gốc cây đã hấp thụ được những dưỡng chất rất tốt từ bột nghệ. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ như thế này, nó vẫn được hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Các bạn hãy gỡ lớp vỏ này ra.
Cây hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Các bạn sử dụng bột nghệ và hãy bôi vào những phần này của cây. Khi có những phần bị đen hoặc bị thối ở rễ hoặc những vết cắt như thế này, hãy bôi vào. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng và khi trồng lại, rễ sẽ không bị thối. Trồng lại cây bằng vỏ thông khô. Cho vào rêu khô. Để cây ở nơi mát trong 4 ngày không tưới nước. Phần này nó đã được khô tự nhiên nên các bạn không cần phải làm gì. Sử dụng một chai nhựa và mút cắm hoa. Và những chai nhựa này các bạn hãy cắt ngang đây. Dùng nước lọc và hãy cho vào đây. Dùng băng dính dán cố định lại. Chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Mút cắm hoa sẽ hút nước để giữ ẩm cho cành hoa. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa được mọc cây nhỏ rất nhanh. Và sau 4 ngày, tưới nước vào để giữ ẩm cho chất trồng và rễ của cây. Hãy để trong 15 phút. Sau 15 phút, lấy ra. Trong những ngày thường, chỉ tưới nước để giúp cho cây giữ ẩm. Tưới phun sương 7 ngày một lần. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước.
Dùng những chai nhựa có khoét lỗ trong suốt đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Hoa lan đã được mọc lên. Chúng ta sẽ luôn có được những cây hoa phong lan hồi sinh khi gốc cây nó đã bị thối những chiếc lá. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển được rất nhanh. Với những cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh và phát triển rất tốt về những chiếc rễ. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Những chiếc rễ sẽ luôn được mọc và phát triển rất tốt với cách làm đơn giản và dễ này. Các bạn có thể sử dụng bột quế để chúng ta thay thế bột nghệ. Và nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển rất tốt. Giai đoạn này mình chia sẻ cách chăm sóc rất dễ để cây hoa lan này nó được lớn nhanh và dễ hơn. Một phương pháp hiệu quả và rất tuyệt vời. Với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã góp phần giúp cho cây nhỏ được mọc lên. Và tùy vào sức sinh trưởng của mỗi cây mà có những cây rất nhanh và có những cây rất chậm. Hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên rất khỏe mạnh với cách làm này. Một phương pháp rất đơn giản và dễ. Và các bạn sẽ tiếp tục đặt vào đây. Hãy thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Giai đoạn này chúng ta hãy sử dụng gạo chứa rất nhiều dưỡng chất. Các bạn sử dụng 2 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó hãy cho nó vào bình phun. Các bạn hãy phun lên cây hoa lan này và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho cây hoa lan này được lớn nhanh và khỏe mạnh hơn. Sau đó hãy tưới nước gạo này vào gốc của cây. Các bạn đậy những chiếc rễ này lại. Và để trong 15 phút. Và chúng ta có thể chăm sóc cho những cây hoa lan đang phát triển bằng nước này. Nó giúp cho lá xanh được khỏe hơn, cây không bị nấm, không bị côn trùng. Các bạn có thể dùng cách này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cây phát triển rất tốt. Hoa lan sẽ được xanh và phát triển rất nhanh, rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Tưới nước này vào gốc của cây.
Sau đó các bạn lấy ra. Và để cây ở nơi có ánh sáng. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, hoa lan đã được mọc lên và phát triển rất tốt. Tùy vào mỗi giống hoa lan thì có cây rất nhanh, có cây rất chậm. Một phương pháp hiệu quả để giúp cho những cây hoa lan được mọc và phát triển rất nhanh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Với cách làm rất đơn giản và dễ này, nó giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh. Lá rất xanh và rất khỏe. Giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Cây sẽ được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có những cách làm và mình có chia sẻ trên kênh, và có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Chúng ta tận dụng những chất hữu cơ có sẵn để giúp cho hoa lan được phát triển nhanh, và cây sẽ rất bền vững theo thời gian. Với cây hoa lan này, độ ẩm được duy trì tốt. Nó đã giúp cho cây nhỏ được phát triển nhanh. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt với cách làm này. Với những cây hoa lan thì có sức sinh trưởng và đề kháng không giống nhau. Khi các bạn sử dụng thì cành hoa thường nhỏ hơn so với phần gốc của cây là điều hoàn toàn bình thường. Nhưng khi chăm sóc lại thì những cây hoa lan như thế này đều phát triển rất tốt. Bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Hãy sử dụng vỏ thông. Hoa lan nhỏ nên dùng rêu, cây sẽ phát triển rất tốt. Hy vọng với cách làm đơn giản và rất dễ sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công